Kính thưa toàn thể đại chúng, sáng hôm nay là ngày 15 tháng 4 năm 2022 và chúng ta đang ở trong ngày thứ 5 của khóa thanh lọc thanh tâm tại Pháp Quốc. Bonjour à toutes et à tous. Nous sommes aujourd'hui à notre 5e jour de la retraite. Et, c'est le 15 avril 2022, retraite qui se déroule à Saint-Jacques-de-la-Mer en France. Như hôm qua thì chúng ta đã nói đến cái cách nhận thức không đúng đắn của mình, và từ cái cách nhận thức không đúng đắn đó mình đưa đến cái việc nuôi dưỡng không đúng đắn. Tức là chúng ta thấy cái cách nhận thức không đúng đắn về cái cấu tạo chức năng của con người của mình nó sai lầm, và cái này nó được liên tục nuôi dưỡng bằng cái cách nuôi dưỡng cũng sai lầm của mình, và từ đó nó đưa đến cái sự mất quân bình, nó đưa đến cái sự mất đi cái hệ điện tự nhiên của mình, vân vân. Notre compréhension erronée des lois universelles et des phénomènes entraîne un déséquilibre au niveau de notre nutrition qui a pour conséquence un déséquilibre et des pathologies au niveau de notre physique et de notre psychologie, de notre esprit. Và chúng ta thấy với cái nhận thức và cái nuôi dưỡng sai lầm như vậy thì chúng ta đã bị mất hết ba cái hàng rào bảo vệ tự nhiên bên ngoài của mình. Và khi mà những cái tác nhân gây bệnh thì nó không phải chỉ bám, nó không phải là chỉ bám ở bên ngoài cái màng tế bào là cái chất cứng của mình. Donc cette mauvaise nutrition va détruire nos barrières protectrices au niveau externe, et cette barrière, non seulement elle est détruite au niveau physique, au niveau solide, qui est au niveau de la peau, mais entraîne aussi des pertes d'immunité à l'intérieur. Mà chúng ta thấy càng ngày chúng ta sẽ bị nhiều cái bệnh hơn, tức là những con ký sinh trùng và những con siêu vi trùng nó vượt qua luôn cái hàng rào bảo vệ này và nó xâm nhập vào ngay bên trong tế bào của chúng ta luôn. Donc ces micro-organismes pénètrent les différentes couches protectrices puisque nous les avons abîmées, et arrivent à entrer à l'intérieur de la cellule et arrivent même à pénétrer à travers la membrane cellulaire. Và điều này chứng tỏ rằng cái hệ miễn dịch, cái hệ phòng thủ của chúng ta càng ngày càng suy yếu, càng ngày càng mỏng manh, và cái độ thâm nhập của các tác nhân gây bệnh càng ngày càng sâu và càng nặng. Ces micro-organismes qui entrent à l'intérieur de la cellule même, donc diminuent le fonctionnement de la cellule, et entraînant bien sûr une diminution au niveau énergétique, ce qui explique que nous avons des maladies de plus en plus profondes. Và dĩ nhiên cái sự thâm nhập của các tác nhân gây bệnh càng sâu bao nhiêu thì như vậy cái tình trạng bệnh lý chúng ta phát hiện nó sẽ càng trễ bấy nhiêu, càng chậm bấy nhiêu. Plus leur action, c'est-à-dire l'action de ces micro-organismes sont profondes, plus nous aurons du mal à déceler leur présence. Trở lại với đây chúng ta thấy là khi mà cái nhận thức sai lầm và cái cách nuôi dưỡng sai lầm của chúng ta như vậy thì tất cả những cái thể năng lượng, thể khí hay là chẳng hạn như những cái thể dịch qua thức ăn, thức uống, không khí, môi trường mà chúng ta đưa vào
thì nó sẽ không hấp thụ, không nuôi dưỡng được, mà nó sẽ bắt đầu nó kết tủa lại thành ra những cái cặn. Đó là lý do tại sao càng ngày chúng ta càng bị sỏi trong gan, trong mật, trong thận, trong bàng quang, vân vân. Puisque toutes les fonctions biochimiques à l'intérieur de notre corps diminuent, le fonctionnement au plus profond de nos cellules s'abîme. La conséquence est donc la formation de toxines qui se déposent, qui s'accumulent en substances solides et qui se déposent bien sûr dans le corps, ce qui explique qu'on a un corps solide de plus en plus lourd, de plus en plus bloqué. Và thậm chí cái hiện tượng mà hóa vôi đóng cặn này nó còn nằm ngay ở các cái van tim của mình, hay là trong phổi, trong các cái phế nang của mình. Donc cette agglomération, cristallisation, condensation de toxines vont aussi se déposer au niveau des parois des poumons. Và chúng ta thấy nguy hiểm hơn nữa, tức là cái tình trạng bị vôi hóa của các cái tuyến nội tiết, tức là chẳng hạn như tuyến tùng, tuyến yên, tuyến giáp, vân vân, tức là càng ngày chúng ta càng bị vôi hóa, bị các cái nang hóa rất là nhiều. Même les glandes endocrines sont atteintes. Il y a cristallisation au niveau de la membrane, au niveau de la muqueuse des glandes, particulièrement au niveau de l'hypophyse, au niveau des thyroïdes, parathyroïdes. Và chúng ta nhìn trở lại thì cái con đường nhận thức sai lầm, nuôi dưỡng sai lầm đó, nó cũng sẽ đưa đến cái việc chẩn đoán sai lầm và cản trở của chúng ta. Donc de cette erreur de l'alimentation, de notre comportement entraîne les erreurs de diagnostic. Ngày nay chúng ta rất là khó khăn, hay là chúng ta lãng quên chẩn đoán bằng cái tầng năng lượng thứ nhất, cho tới thậm chí cái tầng năng lượng thứ hai. Tức là hầu như là chúng ta không còn cái khả năng để chẩn đoán bệnh lý từ những cái giai đoạn khởi phát đầu tiên bằng cái năng lượng thứ nhất và bằng cái tầng năng lượng thứ hai này. Nous n'avons plus les moyens de déceler au niveau énergétique, au niveau du premier étage énergétique, au niveau de la chaleur, de l'énergie, et nous n'avons même plus les moyens pour diagnostiquer au niveau de l'air. Mà hầu hết tất cả những cái chẩn đoán bệnh học ngày nay là chúng ta đều phải dựa vào cái tầng thứ ba, tức là xét nghiệm máu, tức là những cái dịch trong cơ thể của mình, tức là chẳng hạn như nước bọt, dịch mũi, máu, nước tiểu, mồ hôi, dịch âm đạo, hay là chúng ta thấy tất cả những cái dịch trong cơ thể, thì như vậy mình dựa trên cái tầng thứ ba này là căn bản nhất, là chủ yếu nhất. Nous nous basons sur le diagnostic du troisième étage énergétique, c'est-à-dire au niveau des liquides organiques, tels que la salive, le sang, les sueurs, les larmes. Donc c'est déjà au troisième niveau. Và ngay cả với cái kết quả có được cái sự bất thường của những cái thông số qua cái việc xét nghiệm cái thể dịch này, chúng ta vẫn chưa có khả năng xác định cái bệnh, và chúng ta còn phải chờ đến cái tầng thứ tư, tức là chúng ta phải thấy nó có cái kết tủa rỏi rạn, chúng ta phải thấy các cái nang, cái polyp, hay là các cái khối u, vân vân, thì lúc đó mình mới có thể kết luận được
qua X-quang, qua siêu âm, qua MRI, qua TC scan hay là chụp cắt lớp vân vân. Thì như vậy chúng ta thấy rằng chúng ta càng dựa vào những cái công nghệ kỹ thuật hiện đại bao nhiêu, tức là chúng ta càng dựa vào những cái hình ảnh thô bao nhiêu thì cái tình trạng nó càng trễ bấy nhiêu và nó càng nặng bấy nhiêu. Et les analyses au niveau du troisième étage, les analyses de sang, de liquide organique, ne décèlent pas grand-chose sur l'état pathologique en nous. Nous devons attendre à ce que tout se matérialise, tout se cristallise, tout se condense en tumeur, en grosseur, en dépôt de calcul, de graisse, pour voir que voilà, l'existence de la pathologie et souvent c'est trop tard. Thành ra chúng ta thấy từ cái việc mà chẩn đoán sai lầm như vậy, do đó cái việc trị liệu cũng vậy, chúng ta không thể nào mà trị liệu được cái gốc của bệnh, mà chúng ta cứ trị triệu chứng, trị cái ngọn, rồi càng trị cái ngọn bao nhiêu thì nó càng sinh ra nhiều cái biến chứng khác nhau. Nous venons de voir que comme nous n'arrivons pas à déceler l'origine de la pathologie qui se trouve au sommet du schéma à gauche, nous devons attendre la dernière étape pour pouvoir déceler concrètement. Donc nous ne traitons, si jamais nous arrivons à traiter les signes et les symptômes visibles, cela veut dire que nous traitons les branches et non pas la racine du mal. Lấy ví dụ như cái bệnh tiểu đường, chúng ta thấy rằng nếu như mà mình chỉ mà dựa trên cái kết quả của đường máu hay là đường chích ngón tay mà chúng ta không kịp điều chỉnh thì cuối cùng chúng ta sẽ bị gì? Chúng ta sẽ bị vi khuẩn nó ăn các cái ngón tay, ngón chân, hay là nó xâm nhập vào trong xương khớp của mình, rồi bắt đầu nó gây tổn hại gan, thận, mắt, thần kinh vân vân, tức là càng ngày nó càng đi sâu và nó ăn hết tất cả những cơ quan nội tạng của mình. L'exemple du diabète montre que si au niveau des analyses sur l'insuline ou des analyses au niveau des prises de sang, au niveau des doigts pour le traitement, les conséquences sont les attaques au niveau organique, au niveau des organes, les attaques au niveau des doigts de pied, des doigts de main comme nous avons vu hier, mais aussi les attaques au niveau des yeux, au niveau du foie, etc. Và lấy một cái ví dụ khác, chẳng hạn như khi một cái bệnh nhân bị cao huyết áp, tức là cái áp lực năng lượng nó gia tăng trên thành mạch máu ở trong hệ tim mạch lên cái hệ thần kinh của mình, nhưng mà hiếm khi mình đến cái văn phòng bác sĩ thì nó còn đúng cái triệu chứng đó để cho bác sĩ có thể phát hiện nó một cách đúng đắn. C'est pareil pour l'hypertension artérielle. Quand nous avons les symptômes et que nous allons voir le médecin, les symptômes sont déjà transformés et ce n'est plus les mêmes réactions, les mêmes symptômes qui se présentent. Và như vậy khi mà mình đến mình chỉ mô tả cho bác sĩ thôi thì bác sĩ có khi cũng sẽ không có biết được cái độ huyết áp của mình nó lên như thế nào, những cái triệu chứng của mình biểu hiện ra làm sao cụ thể. Tại vì có người nó sẽ bị rần rần cái gáy, có người nó nóng cái đầu, có người nó bị ngộp thở, có người nó không có cái triệu chứng gì rõ ràng hết cả. Thành ra bác sĩ sẽ không có cái cơ hội để mà hỏi hết tất cả những cái triệu chứng của cái người mà bị cao huyết áp đối với đối tượng của mình. Ces hypertendus, les symptômes sont tellement divers et complexes qu'on n'arrive pas à traduire
l'état du patient. Le patient lui-même, il ne sait pas si vraiment il a mal à la tête, il a des sensations bizarres dans le corps, il a une douleur par ici, par là, et le médecin, de toute façon, il ne prend pas le temps déjà de poser des questions, et puis les réponses sont erronées. Rồi bác sĩ cũng sẽ không có biết được chính xác là cái giờ nào mà mình có cái triệu chứng đó, và kết hợp với cái triệu chứng đó là trước đó mình ăn cái gì, mình uống cái gì, mình ăn ra làm sao, mình uống ra làm sao, mình có tiếp xúc với ai hay không, có ai chọc mình giận hay không, có cái điều gì làm cho mình lo lắng hay không, cái môi trường xung quanh mình đang sử dụng máy tính hay là mình đang sử dụng những cái thiết bị nào, vân vân và vân vân, thì nó có rất là nhiều cái tác nhân để nó gây nên cái triệu chứng đó, và chắc chắn bác sĩ sẽ không có cái sự kết hợp và nắm được hết tất cả những cái yếu tố đó. Le médecin ne peut pas savoir à quelle heure exactement la tension augmente. Il ne sait pas dans quel est l'état du patient au moment de l'hypertension, comment se nourrit-il, quelles sont ses émotions, travaille-t-il trop, pas assez, les activités qui mènent dans la vie, la nutrition, enfin, bref, il y a tellement de facteurs qui peuvent intervenir dans l'augmentation de la tension. Và cũng vậy, không phải mỗi lần mà mình có cái triệu chứng cao huyết áp là mình đều có thể gặp bác sĩ được. Có khi 1 tháng, 3 tháng, thậm chí 6 tháng mình mới gặp được bác sĩ. Thì như vậy cái triệu chứng cao huyết áp của mình mỗi một lúc, mỗi một khác. Và thậm chí có khi mỗi một ngày nó khác, có lúc nó buổi sáng, có lúc nó buổi trưa, có lúc nó buổi chiều. Thành ra khi mình đến bác sĩ thì hầu như tất cả những cái này nó đều không còn chính xác, không còn chân thực, không còn rõ ràng nữa. Et puis nous n'avons pas l'occasion de voir le médecin régulièrement, avec une fréquence juste, et quand nous allons le voir, les signes et les symptômes et les émotions et les états ont déjà bougé, donc rien n'est juste. Nhưng mà nếu chính mình thực sự yêu thương mình, chính mình thực sự lắng nghe, quan sát và có mặt cho mình trọn vẹn, thì mình sẽ biết rất rõ những cái điều này. Chỉ có chính mình mà thôi. Alors que si nous écoutons nous-mêmes, nous nous observons nous-mêmes, nous allons voir exactement comment ces facteurs se produisent et comment notre corps réagit. Lấy ví dụ như sáng nay mình thức dậy, mình đo, mình thấy cái huyết áp của mình cao, hay là mình có cái triệu chứng cái đầu của mình nó rần rần, nó nóng, phải không? Thì mình biết huyết áp mình cao, thì lúc đó mình xem lại buổi tối hôm qua hay là sáng sớm nay mình có ngủ được không? Mình có bị quá lạnh hay là quá nóng hay không? Cái đầu của mình có bít quá kín với cái mũ của mình hay không? Hay là mình trùm cái mền của mình, trùm cái chân của mình kín đầu quá hay không? Cái chân của mình có mang vớ hay không? Exemple, si ce matin on ne se sent pas bien, des réactions de chaleur, un peu des tremblements ou des maux de tête, nous pouvons nous poser des questions. Qu'est-ce qui s'était passé hier ou ce matin très tôt? Est-ce que nous avons bien dormi? Est-ce que avions-nous froid? Dans quel état se trouvons-nous? Est-ce qu'on a oublié quelque chose? Est-ce qu'on a des soucis, des peurs, des stress? Donc il n'y a que nous-mêmes qui pouvons trouver peut-être l'origine de cet état. Nếu mình nhìn luôn một tí xíu, tối hôm qua trước khi mình đi ngủ, mình uống nước có nhiều hay không, mình có ăn đồ mặn hay không, mình có ăn đồ quá ngọt hay không, vân vân, thì cái đó là chính mình mới biết được ngay cái thời gian gần nhất và những cái mối quan hệ gần nhất xung quanh cái sự kiện mà mình bị cao huyết áp sáng nay.
Donc on peut aussi se poser la question si nous avions bu trop d'eau hier soir, avons-nous mangé trop salé, trop sucré. Voilà, ce sont des indices les plus proches qui ont créé cette hypertension. Nếu mình nhìn gần hơn một tí xíu nữa là cái cao huyết áp đó cũng buổi sáng, nhưng mà sáng mình mới ngủ dậy hay là sau khi mình ăn sáng. Nếu mình mới ngủ dậy có khi là mình dậy hơi mạnh, hơi nhanh một tí xíu, cái phản ứng của cơ thể khi mình ngồi dậy, khi mình đứng dậy nhanh quá thì lúc đó là nó cũng sẽ tăng. Hoặc là chẳng hạn như mình uống trà hay uống cà phê. Tại vì có khi mình uống trà nó thư giãn, có khi cái trà nó hơi đặc một tí xíu hay là nó hơi chát một tí xíu. Cái cà phê này mà nó có đường ngọt một tí xíu hay là cái cà phê đậm một tí xíu, thì như vậy mỗi một ngày có khi nó khác nhau, và mình mới là cái người lắng nghe và thấy cái sự bởi vì quan hệ mật thiết của những cái hoạt động đó đến cái hiện tượng mà làm cho huyết áp của mình nó gia tăng. Supposons que l'hypertension se produit le matin, mais à quelle heure? Avant le petit déjeuner, après le petit déjeuner? Si c'est avant, peut-être qu'elle provienne du lever un peu trop brusque. Et si elle est présente après le petit déjeuner, est-ce que ça provient des produits, des boissons que nous venons de prendre? Est-ce que le thé ou le café est trop concentré? Enfin, voilà les pistes du questionnement, de notre questionnement et des indices pour nous donner des points de repère et de compréhension. Và trong cuộc sống của mình thì mình sống quá cầu kỳ, quá phức tạp, thành ra nó không phải chỉ có một nguyên nhân hay là hai nguyên nhân để tạo ra cái triệu chứng cao huyết áp buổi sáng đó. Comme nous vivons de façon compliquée, donc il n'y a pas que un facteur qui cause cette hypertension. Mà có khi nó là sự kết hợp của 3-4 cái, và chính mỗi cái nó không tạo nên cái triệu chứng cụ thể. Lấy ví dụ như mình dậy, cái tư thế của mình hơi nhanh một tí xíu, rồi mình chưa kịp đi tiểu, rồi mình uống cái ly nước hơi nhanh, rồi mình uống cái ly trà hơi đậm. Tức là mỗi cái một tí và 4 cái nó cộng lại thành ra nó mới làm cái huyết áp mình lên. Nhưng mà mỗi một cái nó sẽ không làm cho huyết áp của mình lên để mình thấy được rõ liền. Donc en fait il y a plusieurs facteurs. L'hypertension peut provenir de plusieurs choses qui s'ajoutent. Par exemple, nous nous sommes levés trop brusquement, qui s'ajoute à cet oubli d'aller évacuer les urines. Nous avions bu trop vite, nous avons pris des excitants trop forts. Enfin, il y a plusieurs choses pour donner cette conséquence de l'élévation de la tension. Thành ra chỉ có chính mình, thực sự chỉ có chính mình khi mình biết yêu mình, khi mình biết lắng nghe, quan sát, để ý mình và để ý những cái hoạt động sinh hoạt của mình, thì mình mới phát hiện ra hết tất cả những cái nguyên nhân mà nó có thể dẫn tới những cái rối loạn của mình, và cũng chính mình phải điều chỉnh từ những cái gốc đó thì nó mới giúp cho mình có được cái ổn định, có được cái sự giải thoát khỏi những cái rối loạn của bệnh tật. L'observation et l'écoute sont nécessaires pour comprendre tout cela. Lấy ví dụ như mình chậm hơn đến 2 bước, mình chậm đến 2 bước, từ cái việc hơi lo lắng, hơi vân vân buổi sáng đó, nó qua, nó lên cái huyết áp, nó kích hoạt nội tiết của mình, nhưng mà mình bỏ quên hết tất cả những triệu chứng đó. Bây giờ nó chạy tới cái tầng thứ 3, tức là làm gì? Nó làm cái axit trong bao tử của mình nó lên. Vậy thì mình bắt đầu mình thấy nó nóng ran, mình bắt đầu hơi có cái ở chua, rồi mình bắt đầu thấy nó đầy hơi, vân vân. Vậy thì đó là những cái mà nó xuất phát từ cái ở trên này.
Nhưng mà giờ nó tới cái hậu quả tới dưới này, vì bởi vì mình không quan tâm hai cái tầng trên. Nous oublions peut-être d'observer, donc peut-être que l'origine est émotionnelle, de la peur, de la tristesse, des émotions qui s'ajoutent aux prises erronées des aliments, des boissons, donc ça va avoir une conséquence fâcheuse qui vont se traduire au niveau du troisième étage, c'est-à-dire au niveau physiologique. Mais au niveau du physiologique, nous allons ressentir de la chaleur au niveau de l'estomac, peut-être qu'il y a augmentation d'acide chlorhydrique qui entraîne aussi des aigreurs, des reflux. Donc, par manque d'observation et d'écoute du corps, nous avons oublié le premier étage où là se passent je dirais, tous les facteurs causant l'hypertension, mais nous avons aussi oublié le deuxième étage, c'est-à-dire l'étage de l'air, de la respiration, et donc nous observons quand les manifestations sont déjà présentes au niveau physiologique. Thì như vậy chúng ta thấy nó hơi có cái cồn cào, nó hơi có nóng một tí xíu, mình nghĩ là đau bao tử rồi, hay là nó bị trống cái bao tử, axit nó lên, vậy mình phải nhanh chóng kiếm cái gì bỏ vào bao tử của mình. Chẳng hạn như mình ăn cái bánh ngọt hay là mình ăn một trái chuối chín vào, thấy không? Thì mình nghĩ nó sẽ giúp mình, nó coi mình cái năng lượng, nhưng mà không ngờ chính cái chất ngọt đó vào mà có khi mình ăn hơi nhanh một tí xíu nữa, thì như vậy nó lại tạo thêm cái men, tạo thêm cái chất đường, tạo thêm cái chất ga, thành ra một lát cái bắt đầu nó rối hơn, nó nặng hơn. Le fait de se sentir pas bien, des douleurs, des aigreurs au niveau de l'estomac, nous allons attraper un gâteau sucré tout prêt là pour le manger et surtout de l'avaler à toute vitesse. Et là, le sucre, une fois dans l'estomac, va fermenter et va donner encore plus d'acidité et d'aigreur. Và có khi có nhiều người chúng ta không biết, bình thường có khi mình ăn trái chuối lúc bụng trống nó không có vấn đề gì cả, nhưng mà hầu hết những người khác ăn trái chuối lúc bụng trống là nó có vấn đề, mà mình không có lắng nghe để mình xem cái cơ thể mình nó có trong cái trường hợp đó hay không, mà ngay cái lúc đó hay không. Có thể bình thường lúc mình ăn trái chuối bụng trống nó không sao hết cả, nhưng mà cái lúc nào đó cơ thể của mình nó chưa có sẵn sàng, hay là cái tâm thức của mình hơi lo lắng tí xíu, mình ăn cái trái chuối vào lúc bụng trống là nó cồn cào, nó khó chịu liền ngay lập tức. L'exemple de la banane prise au moment où l'estomac est vide par quelqu'un qui ne donne pas de conséquences, et de l'autre, toujours une banane sur un estomac vide peut provoquer des réactions. Mais nous ne savons pas d'où ça vient, si la banane toujours prise au moment de l'estomac vide provoque des réactions, mais avant la prise de cette banane, est-ce que nous étions en état d'émotion pour le prendre? Donc la différence vient de quelque chose qui n'est pas visible. Rồi có khi là trong cái buổi sáng đó mình phải hơi vội để mà lo thức con dậy đi học cho kịp giờ, hay là phải lo cho nó ăn buổi sáng. Rồi nếu mà cộng thêm nó nặng hơn tí xíu nữa là phải lo cái gì đó, áo quần cho chồng đi làm, lo cái bữa ăn trưa cho chồng, rồi thậm chí nếu tệ hơn nữa, tức là sau khi lo cho con, lo cho chồng rồi mình cũng phải lo vội vàng để mà mình kiếm cái gì đó để mà mình sửa soạn, mình đi làm, để thức ăn đi theo. Thì như vậy có mỗi cái tác động nó một tí và nó sẽ chồng chất lên nhau để nó tạo ra đám rối, một cái bệnh lý. Les petits stress de la vie quotidienne, stress pour préparer notre enfant pour qu'il soit prêt à l'école, stress pour le compagnon pour qu'il soit
impeccable pour aller au travail, le stress pour nous-mêmes en dernier pour aussi être à l'heure au boulot. Tous ces petits stress vont s'ajouter chaque jour. Rồi như vậy cái khi mình vào cái sở mình rồi, bắt đầu nó êm từ từ, cái chiều mình đi làm về, cái mình ghé ngang phòng bác sĩ, cái mình khai bệnh, bác sĩ khám chả có cái thứ gì hết trơn, mà cái triệu chứng bệnh mình nó không biết, nó mất tiêu hết trơn rồi. Et le soir, quand nous avons un petit moment au retour du travail, nous allons voir notre médecin pour expliquer nos soucis de ce matin, de l'hypertension, mais le médecin, il nous ausculte et bon, il ne trouve rien. Rồi có khi là như mình nói là đâu phải là mình có vấn đề là mình chạy tới mình gặp bác sĩ được liền trong ngày đâu. Có khi nó là nhiều lần trong một tuần lễ, hay là thỉnh thoảng 2-3 lần trong tuần lễ hay trong tháng. Nó bắt đầu nó biến tướng nó rồi. Vậy đến lúc mà mình tới mình gặp bác sĩ thì cái chả nó nằm ở cái vị trí đó, cái triệu chứng đó. Thành ra lúc đó mình cũng không biết chính nó từ cái nguồn gốc đó, và thậm chí bác sĩ cũng không biết nó luôn. Donc comme je viens de dire, les stress c'est chaque jour un petit peu qui s'ajoute, et puis on attend 2 jours, 3 jours, et quand on va voir le médecin, ce ne sont plus les mêmes symptômes, ce ne sont plus les mêmes réactions, donc ni nous, ni le médecin ne peuvent déceler quoi que ce soit. Thì như vậy sau đó là chúng ta thấy cái niêm mạc bao tử của chúng ta nó bị sung huyết, nó bị lở loét, nó bị lủng, hay là nó bắt đầu tạo thành cái khối u rồi. Thì lúc đó mình mới thấy nó cấn, nó cộm, nó đau, rồi đi tới bác sĩ, thì bác sĩ lúc đó đưa cái ống vô chụp thấy rõ, thì lúc đó là nó giai đoạn cuối rồi, nó đã quá rối rồi. Ça s'ajoute, ces stress, et puis un jour, nous constatons qu'il y a des sensations de gêne, de douleur, d'acidité. Donc ce sont des débuts, bien sûr, d'ulcères ou de cancer d'estomac. Quand on arrive vraiment à observer ces conséquences, quand ils sont bien manifestés concrètement, et souvent ce sont déjà un peu trop tard, quand le médecin nous envoie faire des radios, des scanners, pour vérifier, pour être sûr que nous avons quelque chose, mais c'est déjà une étape assez avancée de la pathologie. Và ngay cả khi mà mình chụp hình cũng vậy, tức là nó có rất là nhiều cái mà mình thấy nó tức cười. Tức là chẳng hạn như chỉ nội mình nhìn bằng cái mắt của mình thôi, mình nhìn bằng mắt của mình là mình thấy cái cơ bắp của mình, mình thấy trên cái thịt cơ bắp của mình nó có những cái khối u, nó nổi cộm lên, và thậm chí là mình rờ cái tay của mình thấy nó khác thường. Nhưng mà khi mình đi tới mình chụp hình siêu âm nó không có phát hiện được. Và ngược lại nó cũng có luôn, tức là ngược lại mình không thấy cái gì hết, nhưng mà khi nó chụp ra nó phát hiện thì nó có rõ ràng. Donc il y a des cas de pathologie où c'est visible avec les yeux, nos propres yeux, nous voyons des grosseurs, des irrégularités au niveau du corps, mais les radios, les scanners ne trouvent rien. Et inversement, il y a des situations où les radios ou les scanners trouvent quelque chose, mais nous n'avons rien. Thì thật ra cái tình trạng này nó là lý do tại sao, tức là khi chúng ta nói là nó bị tù túng, tức là các cái khí của mình, khi mà nó không di chuyển, nó không được thì nó tụ lại, thành ra nó sẽ tạo thành ra những cái bong bóng. Vậy thì nó tùy theo cái độ dày của những cái tế bào xung quanh, nó dày bao nhiêu và nó kín bao nhiêu để nó tạo thành ra một cái gọi là một cái bong bóng khí đó. Thành ra nó nhỏ hay nó to, và nó dày hay nó mỏng. Thành ra
X-quang hay là CT scan hay tất cả những cái khác nó sẽ không thể nào chụp, bởi vì nó đâu có cảm quan đâu. Thành ra trong trường hợp đó là những cái bong bóng khí hay là những cái bướu khí, đó là giai đoạn này, thành ra máy móc chịu thua. Pour expliquer tout cela, hein, visible, non visible, décelé ou non décelé, c'est la première étape que nous voyons sur le schéma de gauche, l'étape énergétique ou l'étape gazeuse de la formation de la pathologie. On peut avoir des bulles, des balles d'énergie ou de gaz qui se forment à l'intérieur du corps, mais c'est invisible à la radio. Ces balles, ces bulles d'énergie ou de gaz qui se sont, on peut dire, formées, ont une paroi un peu plus épaisse, c'est pour ça qu'il y a sensation de grosseur, mais ils ne sont pas visibles au niveau scanner ou radio ou autre. Chúng ta biết có rất là nhiều cái trường hợp bệnh nhân, lấy ví dụ như người ta mất trí nhớ trong một cái khoảng nào đó vài giây cho đến một vài phút, tức là người ta y như một cái người không có hiện hữu trong cái thế giới này, mà người ta không cảm nhận được những gì xung quanh hết. Tại sao? Tại cái thần kinh ta nó không bắt được và nó không có cái sự phản hồi. Hay là có những người mà mình thấy là người ta gọi là chết giả, phải không? Chết giả tức là cái tín hiệu truyền này, cái tín hiệu truyền điện ở trong tim của người ta nó bị gián đoạn. Nó bị gián đoạn tức là mất nhịp. Hay là chẳng hạn như có những người mà bị cái bong bóng khí nó nằm ở trong cái mạch máu của mình, nó hở ra, thì như vậy khi mà cái máu nó không có chảy được, tại vì đâu có khí thì sao dịch nó chảy, vậy thì nó có một cái gap, một cái khoảng đó nó trống, mà nó chỉ có thỉnh thoảng thôi, nếu mà nó thường xuyên quá là nó chết ngắt rồi, nó bị rối loạn. Vậy thì trong những trường hợp đó người ta gọi là chết giả, hay là người ta bị mất nhịp tim, hay là người ta bị mất cái sự tỉnh giác, nó tùy theo nó ngắn hay nó dài. Đó là hai cái trạng thái của năng lượng này, và đó là lý do tại sao y học nó phải theo dõi ít nhất là 24 giờ trong một ngày thì nó mới có thể nó phát hiện ra cái khoảnh khắc nào nó bị như vậy. Donc ces petites bulles ou ces petites balles d'énergie ou de gaz ou d'air qui se baladent dans notre corps, donc là où ils se trouvent, selon leur grosseur, ils peuvent bloquer la circulation énergétique mais aussi sanguine dans le corps à des endroits différents, ce qui explique qu'on peut avoir des pertes de mémoire de courte durée. On peut avoir des arrêts cardiaques de quelques secondes ou même des fausses morts. Voilà, ce sont des symptômes qui sont liés à la promenade de ces bulles d'énergie et de gaz partout dans le corps. Donc quand on observe, quand on va chez le médecin pour expliquer, on ne peut pas déceler ces mouvements, ces changements. Il faut rester minimum 24 heures sous observation à l'hôpital ou à la clinique, de façon continue pour savoir comment ces bulles s'acheminent, où il y a au moins un acheminement de quelque chose qui bloque quelque chose en nous. Thì ở Pháp này nè, chính ở Pháp này mà ở Grenoble thì chúng tôi có mấy học viên cũng bị mấy chục cái bướu trên người, kể cả sau lưng, trước ngực, ở trên nách, trên cổ. Nhưng mà đi khám hoài, không biết làm sao để trị, mà nó chẩn đoán là không có gì hết cả. Nhưng mà tại vì cái người này thường xuyên làm ở cái phòng lạnh, thường xuyên làm ở phòng lạnh thì dĩ lạnh nó co lại, và cái khí lực nó lại càng không đủ nữa. Thành ra đó là cái cách sau này chúng tôi hướng dẫn cho bệnh nhân phải ra khỏi cái phòng lạnh nhanh chóng. Một ngày mình phải tập thể dục nhiều lần, xoa bóp,
tập hít thở cho mạnh lên, rồi thậm chí khi về đến nhà là phải dùng máy sấy tóc hơi hay là dùng ngải cứu hơi, thì phải sau khoảng thời gian đến mấy tháng cả năm mới giải quyết được cái này. Chứ còn mấy năm trời y học hiện đại chụp hình X-quang không có tìm ra nguyên nhân bệnh và không trị được gì hết, cứ càng cho uống thuốc bao nhiêu thì nó càng nặng bấy nhiêu, nó càng rối bấy nhiêu. J'ai des cas de patients où il y a des grosseurs partout dans le corps. La médecine ne trouve rien. Après plusieurs années d'observation, elle ne trouve toujours rien. Et en fait, ce patient travaille dans des atmosphères très froides, dans des chambres froides négatives. Et ce qui explique que le froid contracte, donc c'est sûrement l'ensemble de l'organisme, les vaisseaux, tous les petits, moyens et grands. Et donc ça bloque un peu la circulation et ça forme ces bulles de gaz ou d'air. Il suffit simplement de sortir le plus rapidement de ces chambres, une fois pénétrer à l'intérieur, et puis faire des mouvements pour activer le corps. Et puis une fois rentré chez lui, il doit chauffer tout son corps avec un sèche-cheveux ou peut-être une bouillotte. En tout cas, la chaleur va réactiver le sang, l'énergie, et augmenter la circulation de ces grosseurs, ou en tout cas va diminuer, mais je ne crois pas que c'est suffisant. Nó cũng vậy, khi người ta chụp hình đến cái X-quang hay là tới cái siêu âm, thì ở ngay Paris chúng tôi cũng có mấy bệnh nhân, tức là khi mà nó có cái triệu chứng đau giống như ngất, nó nặng hơn đau tim, tức là nó đau quằn quại ở cái khu vực chấn thủy ngang cái túi mật của mình, phải không? Vậy thì nó nằm ngay cái khoảng này, nó đau như chết vậy đó. Thì ông bác sĩ này, ổng chụp hình ra, ổng thấy vài cái sỏi trong này, và ông nghĩ là sỏi túi mật. Và vì nó đau thỉnh thoảng, một tuần lễ nó đau một vài lần thôi, chứ nó không có đau thường xuyên. Thật ra sau đó là ông chỉ định mổ, và trong cái thời gian mà chờ đi mổ thì tìm bác sĩ mổ như vậy, thì cái bệnh nhân này về mới hỏi, thì chúng tôi cho cái cách sổ thành lọc của mình nhanh và mạnh hơn. Thì sau đó thì cái triệu chứng hết đau, thì thoát khỏi được cái mổ. Un autre cas de patient qui a mal dans cette région, au milieu, là, entre le foie et l'estomac, des douleurs assez violentes. Donc il a vu son médecin. Le médecin a bien vu qu'il a des calculs biliaires et donc a proposé l'opération chirurgicale pour enlever la vésicule biliaire. Mais entre-temps, entre les rendez-vous, le patient a donc compris et vu notre méthode. Il a adopté et donc j'ai activé le nettoyage, la purification pour se débarrasser de ces calculs. Le patient, bien sûr, a pu évacuer ces calculs, il n'a plus de douleur et il a pu éviter l'ablation de la vésicule biliaire. Rồi cũng vậy, trong Paris cũng có một cái bệnh nhân cũng đau như vậy, xong rồi đi lên siêu âm thì thấy sỏi đầy dãy hết. Xong cái bắt đầu chỉ định bác sĩ gia đình gửi vào bác sĩ mổ. Gửi vào bác sĩ mổ thì khi bác sĩ mổ lên, ông này rất là cẩn thận và ông kiểm tra lại một lần nữa trước khi ông mổ, và khi ông kiểm tra lại ông chẳng thấy gì hết trơn, ông đổi bệnh nhân về. Đấy, thì nó có nhiều cái nó rất là tức cười, chứ không phải là mình chụp ra kết quả là nó đều chính xác. Thành ra cái người mà có cẩn thận hay không là ta phải kiểm tra thường xuyên để coi hết tất cả mọi cái yếu tố của nó. Mais il y a aussi des cas où le patient se plaint de douleur, que le médecin de famille a envoyé chez le chirurgien qui a vu une première fois
une quantité assez importante de calculs biliaires, donc il a proposé de l'opération d'ablation. Entre-temps, en attendant le rendez-vous de l'opération, le patient revient à l'hôpital, le chirurgien revérifie et cette fois-ci, il voit qu'il n'y a plus rien. Vous voyez que entre la première visite, la première, je dirais, auscultation, observation, il y a bien quelque chose. Mais avant l'opération, il n'y a plus rien. Vous voyez qu'il y a souvent des histoires comme ça. Donc il faut toujours vérifier aussi avant de couper définitivement quelque chose. Mà cũng ở Red Note chúng tôi có một cái cô bệnh nhân đó thì cô biết cái phương pháp này là mỗi lần mà có cái khóa tu Red Note thì cô tới cô chỉ phụ ở ngoài nhà bếp thôi, chứ cô không chịu thực tập cái phương pháp này, không chịu thực tập cho đến một ngày kia là cô bị cái sỏi túi mật này nó đau quằn quại, nó phim, nó sưng lên, đau liên tục cả ngày đến nỗi phải đi vào cấp cứu, nằm trong cấp cứu. Un autre cas de patient, mais en fait ce n'est pas une patiente puisque c'est quelqu'un qui fréquente les retraites de purification, nos retraites de purification. C'est une dame qui vient nous aider à la cuisine pour nous préparer les décoctions, les potions, mais elle ne participe pas à la retraite. Mà bởi vì cái cơn đau nó quá dữ, vì nó tắc khi mà ta siêu âm, ta chụp hình lên, ta thấy sỏi nó đầy vậy, nó tắc mật, mà cái cơn đau nó quá dữ, thành ra lúc đó người ta cho uống cái thuốc tan, nó không thể tan được, và bắt buộc người ta phải cho uống thuốc giảm đau là những cái thuốc morphine luôn. Thì và là cuối tuần cái cô này nó không may, nhưng mà nó lại may, tức là cổ đi vào, cổ nằm cấp cứu cuối tuần mà cái đau quằn quại như vậy, và phải uống cái thuốc đó, thì thuốc đó nó buồn ngủ lắm. Cái thuốc, mấy cái thuốc mà morphine thì nó buồn ngủ, cái thế là người nhà mới gọi cho chúng tôi, và sau đó thì chúng tôi nói thôi thì bây giờ phước chủ may thầy thôi, tại vì nó quá khẩn cấp mà nó block hết rồi, bây giờ làm sao được, bây giờ là ai biểu lâu nay người ta nói làm không chịu làm, cái chủ quan, thì bây giờ nói là thôi bây giờ tranh thủ cho uống thịt nhanh, thịt đập thử coi là có thể cứu được không, hay sẽ giảm được không. Thì cũng vậy, trong 2 ngày cuối tuần đi kiếm bác sĩ không có thì phải nằm chịu đau và uống thuốc giảm đau như vậy, và uống đó là uống trực tiếp bằng cái hỗn hợp dầu đậm đặc với tỏi. Thì đến khi 2 ngày sau kiếm được bác sĩ, cũng vậy, ông bác sĩ thì giờ ông kiểm tra lại, ông chụp hình thấy ông nói ủa biết nó mất tiêu hết trơn rồi, thành ra cô này cũng may mắn thoát khỏi cái mất cái túi mật. Et donc un beau jour, elle se plaint de violentes douleurs au niveau du foie et de l'estomac. Tellement, les douleurs sont tellement violentes qu'elle doit se présenter aux urgences. Et bien sûr, on a décelé qu'elle a beaucoup de calculs, mais les calculs se sont infectés et on ne peut pas l'opérer tout de suite. Tout ce qu'on peut faire, c'est lui administrer des antidouleurs et même lui administrer de la morphine pour calmer. Et comme la morphine entraîne des états de somnolence, l'opération en attendant ne peut pas se réaliser. Et elle donc a été traitée par notre méthode pendant 2 jours en attendant les antidouleurs fonctionner. Et quand le chirurgien se présente pour une ultime vérification, il n'a plus rien trouvé. Và ngay cả chính như trong bản thân gia đình chúng tôi có một người em gái. Có một người em gái và cái cô bé này thua chúng tôi 4 tuổi, và cô có một cái mụn ruồi, cô có một cái mụn ruồi khá lớn ở ngay cái viền mũi trên. Thì chúng tôi đã cảnh báo cho cô này
khi có thấy cái dấu hiệu nó thay đổi, nó to lên, nó đậm màu lên, hay nó bóng lên, và đặc biệt nó bắt đầu nó có râu, thì phải báo cho chúng tôi biết. Nhưng mà vì cái thời gian chúng tôi đi giảng dạy các châu lục liên tục, thành ra có liên lạc nó khó khăn. C'est le cas d'un membre de ma propre famille qui a un grain de beauté au niveau de la lèvre supérieure. Ce grain de beauté change d'état, bouge et grossit de jour en jour. Et donc, je lui ai proposé, je lui ai quand même expliqué qu'il y a des anomalies. Mais comme je ne suis pas présent dans ma famille, que je vagabonde un peu partout, et donc le temps a passé entre-temps. Và như chúng ta đã học rồi, tức là cái đồ hình phản chiếu này ở đây nó là cái gì? Ở bên mé này nó là cái ruột của mình, nó là cái ruột của mình, nó là cái gan của mình. Đó, tức là nó là cái môi trên của mình, nó vừa là ruột vừa là gan. D'après le schéma de réflexo au tableau, sur le visage, donc, sur le côté droit du visage, au niveau de la lèvre supérieure, ce sont la représentation, la correspondance sur le foie et les intestins. Và ngay cái viền cánh mũi của mình bên phải nó cũng thuộc cái phản chiếu của gan, của mật. Et aussi sur ce côté droit de la joue, à côté du nez, c'est aussi la représentation du foie et de la vésicule biliaire. Thành ra khi cái cô này mà cổ bị đau, khi cô này cổ bị đau cái dạng mà đau bụng và đau mé bên tay phải này, thì vô bác sĩ gia đình người ta lại không có kiểm tra, không có chụp X-quang, không có siêu âm gì hết, thì ông này mới đưa giới thiệu qua ông surgeon thứ nhất, là ông bác sĩ phẫu thuật thứ nhất. Donc quand elle a mal, elle s'est présentée au médecin de famille, mais le médecin de famille ne décèle pas grand-chose, et donc lui a envoyé chez un autre médecin. Và qua cái ông bác sĩ phẫu thuật này thì ông không có chụp X-quang mà ông chỉ siêu âm thôi, thì ông thấy nó bị block ở đây, thì ông mổ, ông lấy cái túi mật ra. Et donc ce médecin chirurgien a vu qu'il y a des calculs biliaires, donc il a enlevé. Thì sau khi mổ được mấy ngày, cái vết thương nó lành, nó khô rồi, mà cô bé này vẫn còn đau. Cô bé vẫn còn đau, thì chờ sau một tuần nữa trở lại tái khám với ông. Et une fois la vésicule biliaire enlevée, la patiente a toujours mal. Et, au bout d'une semaine, tout est cicatrisé, mais elle a toujours mal, et donc elle est revenue voir son chirurgien. Và ông thấy cái vết thương ở bên ngoài nó liền, nó khá ok, nó không có chảy nước mủ, nước vàng, nó không có sưng tấy đỏ, không có inflammation gì hết trơn, thì ông nghĩ là có lẽ là cái vấn đề nó ở bên trong. Có thể là ông khâu, hay là vết thương nó chưa lành, hay là thậm chí có thể là ông quên một cái gì ở trong đó. Thành ra ông mới cắt ra ông mổ lần thứ hai. Donc il a vérifié, il avait vu que la plaie, tout s'est bien cicatrisé, qu'il n'y a pas d'infection. Et pour expliquer la douleur persistante, il pense qu'il a peut-être mal fermé la plaie, ou il a peut-être oublié quelque chose à l'intérieur, ou il y a encore quelque chose en profondeur. Donc il a opéré une deuxième fois. Và khi ông mổ lần thứ hai ra thì ông mổ ra ông thấy bên trong chẳng có vấn đề gì hết trơn, chẳng có quên cái gì mà cũng chẳng có bị viêm. Nói chung là xung quanh cái khu vực của gan mật này nó ok.
và cái ông đóng cái vết mổ trở lại trong vòng, quý vị thấy trong vòng chưa tới 2 tuần lễ, mới có hơn 10 ngày mà đã phải mổ 2 lần như vậy. Quand il a ouvert la deuxième fois, il a vérifié, il n'a rien oublié, à l'intérieur en profondeur il n'y a rien, donc il a refermé l'ouverture, la deuxième ouverture au bout de 10 jours. 2 opérations au bout de 10 jours. Thì như vậy cô bé thì vẫn đau, không ăn uống được và không có, dĩ nhiên là nếu mà ảnh hưởng đến cái gan mật như vậy thì cũng sẽ không có đi đại tiện được. Và trong lúc mà uống thuốc giảm đau mà hệ thống của morphine thì nó lại càng gây táo bón hơn nữa, thành ra nó càng đau nhiều hơn khi mà cái gan bắt đầu nó chướng cái bụng lên. La patiente n'a pas pu manger puisque elle a mal, donc sans nourriture, elle ne peut plus évacuer ses urines, elle est aussi constipée au niveau du gros intestin, elle continue d'avoir mal et le foie, la région du foie, ça commence à gonfler. Và bắt buộc cái ông surgeon này, ông phải đưa cái trường hợp này lên một cái bệnh viện tuyến cao nhất của tiểu bang và gặp cái ông gọi là surgeon trưởng của cái department của N5, tức là của gastrology, tức là của ruột, của đường ruột đó. Thì lên tới ông này thì ông đã thấy cái tình trạng như vậy thì ông cẩn thận hơn. Và khi ông soi chiếu hết ở trên, ông không thấy vấn đề gì, ông soi chiếu ở dưới thì ông thấy nó bị dính ruột lại với nhau. Tức là các cái ruột non nó bị dính lại hết một đoàn, hết cũng khoảng mấy tấc gần 1 thước, và sau đó nó dính với cái ruột già ngay cái khoảng này. Donc le premier chirurgien, n'ayant rien trouvé, l'a donc envoyé dans un hôpital plus spécialisé, voir le chirurgien en chef en gastrologie, et celui-ci, voyant qu'il n'y a rien au niveau du foie, il a donc ausculté et fait des examens au niveau des intestins, et là il a vu que les intestins, surtout l'intestin grêle, se sont complètement collés, et il y a des bouts entiers d'intestins qui se sont collés, agglomérés ensemble. Và ngay lập tức ông chỉ định mổ liền ngay lập tức để giải quyết cái sinh chướng cái bụng và cái đau quằn quại như vậy. Thì như vậy quý vị thấy trong vòng chưa được 3 tuần lễ mà qua 3 cuộc phẫu thuật. Và cô bé này qua được cái cuộc phẫu thuật, lúc đó không tử vong trên bàn mổ, nhưng sau khi về nhà 3 ngày sau chết. Que le chirurgien, bien sûr, a une troisième fois donc ouvert le ventre pour résoudre ce problème de gonflement au niveau du ventre, mais l'opération a été bien terminée. La patiente s'en est bien tirée après l'opération, mais elle décède au 3e jour, une fois de retour à la maison. Thành ra khi đó thì chúng tôi đang ở nước ngoài và chúng tôi gọi về ngay các ông bác sĩ gia đình đầu tiên. Thì tôi hỏi hết tất cả những cái tiến trình và tôi nói ngay là anh đã sai lầm, anh chủ quan quá, anh cục bộ quá. Khi một cái triệu chứng đau ở đường tiêu hóa thì như vậy anh nội soi, phải không? Ngoài cái siêu âm anh phải nội soi đường trên, nội soi đường dưới. Nếu anh làm ngay lúc đó là anh đã phát hiện nó rồi. Nhưng mà anh không làm cái điều đó. Donc, quand j'étais au courant de cette histoire, j'ai tout de suite appelé le premier médecin chirurgien pour lui expliquer qu'il y a erreur de diagnostic. Quand il y a des douleurs au niveau du tube digestif, il faut vérifier tout le tube digestif. Rồi tới cái ông thứ hai là ông surgeon mà phẫu thuật lần đầu tiên cũng vậy. Tức là nhiệm vụ của anh, tức là anh phải kiểm tra hết là trước khi anh cho gây mê
Phải không? Trước khi anh cho gây mê bạn phải kiểm tra bằng X-quang, anh phải kiểm tra bằng cái siêu âm cho hết cái vùng ổ bụng, chứ không phải ngay cái vùng gan mật không thôi thì anh cũng đã thiếu sót ngay cái bệnh. Tức là anh chủ quan quá, anh cục bộ quá. Thì như vậy cái sai lầm thứ hai của anh là ở cancer lần này. Et même pour le deuxième chirurgien, il aurait dû vérifier tout le tube digestif, c'est-à-dire depuis l'estomac, le foie jusqu'au petit et gros intestin, et non pas uniquement au niveau de l'intestin. Donc tous pour vous dire que ces médecins, ces chirurgiens sont subjectifs et ils prennent des décisions sans comprendre, sans voir la globalité des phénomènes. Và nếu anh bác sĩ phẫu thuật này mà làm việc một cách chánh niệm, có lương tâm, cẩn thận, kỹ lưỡng, thì khi anh mổ ra và khi anh đóng lại anh biết anh làm đàng hoàng. Và khi mà anh thấy cái triệu chứng đau nó vẫn còn và anh nhìn thấy cái vết thương bên ngoài nó lành lặn, vậy thì anh phải kiểm tra tổng quát hơn một tí xíu. Đằng này anh lại quá cục bộ và không tin tưởng cái sự làm việc của mình trong quá khứ, thì anh mới phải mở cái đó ra. Thành ra chính vì vậy nó bị cái mất sức quá nhiều. Thành ra đến khi can chàng thứ ba muốn cứu là nó đã quá trễ rồi. Donc de leur subjectivité, de leur manque de conscience, si le premier chirurgien travaille en pleine conscience, il doit savoir exactement ce qu'il a fait. Il n'a rien oublié, il a tout fait de façon correcte et juste. Donc ça pourrait éviter la deuxième opération déjà. Parce qu'en fait, le décès est survenu à cause de cette perte d'énergie, puisqu'il y a eu 3 opérations en très peu de temps. Và trước đó mấy năm ngay chính bản thân chúng tôi cũng là nạn nhân. Mà cái nạn nhân này chúng tôi không thể hiểu được tại sao nó mắc cái sai lầm như vậy. Và quý vị biết rằng hai cái răng hàm dưới của chúng tôi nó mọc hay lệch. Hai cái răng hàm dưới nó mọc lệch. Donc moi-même, je suis victime de ces des systèmes de santé. J'ai eu 2 dents de sagesse qui poussent un peu de travers. Và cắt một cái răng đó thì chúng tôi bị hư mấy cái răng nữa. Nhưng mà ở Việt Nam mình á thì người ta làm bắt cầu hai cái răng lại với nhau được. Nhưng mà ở Mỹ không có. Ở Mỹ một là làm nguyên cái hàm, hai là làm từng cái, chứ nó không có làm bắt cầu hai cái. Aux États-Unis, pour enlever une dent, souvent ils les enlèvent aussi quelques dents autour. Mais ils ne savent pas faire pas des couronnes, des relier. Hein? Des bridges, c'est ça, des bridges. Donc aux États-Unis, ils ne savent pas faire des bridges. Ils enlèvent plusieurs dents, mais ils ne savent pas enlever une dent et puis faire une bridge qui se pose sur l'autre dent. Mais au Vietnam, oui, ils savent faire, ils enlèvent une dent et puis ils fabriquent des bridges. Et là donc, thì cái bắt cầu hai cái đó ở Việt Nam chúng tôi làm rồi, nhưng mà qua đây thì nó hơi bị defect một tí xíu, thành ra là chúng tôi muốn làm lại nhưng mà không ai chịu làm hết. Thì sau đó là chúng tôi thuyết phục một cái người bạn cũng là chuyên khoa ở trường Nha, tại vì trường Nha với trường Dược nó gần nhau mà, không? Ở bên Temple, bên Philadelphia, thì như vậy là chúng tôi mới thuyết phục nhờ cái người bạn đó thôi chịu khó làm đi. Thì ảnh ta mới làm cho mình cái răng bắt cầu đó. Thì sau một khoảng thời gian cũng mấy tháng nó ok, nhưng đến cuối cùng cái nó đau thì mình tưởng rằng nó đau cái đó, nhưng mà sau đó thì khi nó chụp phim tức là nó dính tới cái chân răng của cái răng tút ở trong của mình, cái răng khôn đó, thì mới đưa ra cái hội đồng của nha khoa. Comme ils ne savent pas faire des bridges, j'ai quand même essayé de
j'ai trouvé un ami dentiste et j'ai essayé de lui demander de me le faire. Et il a tenté, il a essayé, et donc il m'a fait des bridges. Donc, tout est rentré dans l'ordre dans un premier temps, mais quelques temps après, j'ai eu des douleurs, en pensant que c'est la bridge et à cet endroit-là qu'il y a des soucis. Mais après vérification, en fait, la douleur est plus profonde encore vers les dents au fond et même au niveau de la mâchoire inférieure, un peu plus loin au niveau des oreilles. Thì lúc cái hội đồng đó là có ông trưởng khoa và những bác sĩ chuyên khoa 2, tức là những người chuyên khoa 1 bây giờ về học chuyên khoa 2 lên. Thì trong đó thì cái anh chàng mà chuyên khoa 1, tức là cái anh chàng mà làm cái cầu cho chúng tôi, thì ông trưởng khoa đã đổ lỗi cho anh chàng này làm cái này sai và chính nó gây cái tổn hại. Thì chúng tôi khẳng định không phải, tại vì cái cầu này chúng tôi đã làm Việt Nam đã gần 10 năm rồi, nó không có vấn đề gì hết cả. Chỉ có cái là ông ở bên này ông chưa bao giờ gặp nó, ông chưa bao giờ làm nó, thì nó cũng đổ lỗi cho nó thôi, chứ không phải là lỗi của nó. Donc les douleurs ont entraîné des réunions de spécialistes en dentaire. Donc, le spécialiste avait dit au premier dentiste qui intervient pour le bridge en disant que c'est de sa faute qu'il y a douleur. Thì sau đó thì chụp hình X-quang hết đủ kiểu đủ góc thì mới thấy là những cái chân răng đó nó móc, nó múa rồi sau đó thì nó đau. Thì lúc đó là hội đồng đó mới bắt đầu quyết định là mổ. Thấy không? Mổ thì dĩ nhiên những cái phòng khám bình thường không mổ được mà phải nằm trong cái bệnh viện. Tại vì người ta sợ có thể là nó sẽ gây những cái nguy hiểm, cái biến chứng, thành ra phải vào trong cái bệnh viện của nha khoa. Thì khi vào bệnh viện nha khoa thì có ông trưởng khoa đó và 3 trợ lý của ông là 3 bác sĩ chuyên khoa 2 cộng với cái anh chàng chuyên khoa 1 mà làm cho mình để làm cái nhân chứng cũng như là có cái trách nhiệm liên đới. Ils ont donc décidé entre le chirurgien en chef du centre avec ses assistants et le premier chirurgien qui m'avait fait la bridge. Ils ont donc vérifié à la radio. Ils pensent qu'il doit y avoir au niveau des racines dentaires, des enchevêtrements, des complications qui ont entraîné donc la douleur, et ils ont décidé de m'opérer. Mais comme c'est une opération qui risque d'être quand même dangereuse, compliquée, donc ils m'ont admis à l'hôpital pour préparer l'opération. Thì cả cái hội đồng những giáo sư hết như vậy á, mà chụp phim rồi đánh dấu rồi làm sao không biết. Nhưng mà đến lúc lên là chích thuốc tê lột. Và lúc đó khi mình cứng cái hàm rồi, người ta đưa đồ vô, người ta cắt mình chỉ, chỏ mình nói, mình lắc cái gì thì ta cũng nghe hết. Mà thế là ta lấy mất cái răng ngược bên kia, cái răng không phải bị mình. Vì lấy cái răng ngược là thưa thầy. Thay vì nó bị cái hàm bên này cái gì thì ta lấy cái hàm bên này. Et donc ils m'ont mis sur la table d'opération, ils m'ont administré l'anesthésie, donc moi je ne peux plus rien faire, plus bouger, plus dire, plus montrer de quel côté, comment et tout, je ne peux plus rien faire. Et donc j'ai suivi l'opération et en fait ils m'ont enlevé la dent de l'autre mâchoire. Thành ra may là mất cái răng cho mình chưa mất mạc. Nhưng mà cô em gái là bị mất mạc. Thành ra là có những cái mình nói là trong cái thực tế có nhiều cái mà mình nói khi mình hiểu đạo rồi đó, thì thôi mình nói chuyện nó đã rồi, bây giờ mình có kiệm ta cũng gắn cái răng mình lại được, cũng như giờ mình có kiệm thì em gái mình nó cũng sống lại được. Nhưng mà chỉ cảnh báo cho những cái người có trách nhiệm á, tức là anh đừng có cục bộ quá, anh đừng có chủ quan quá thôi, phải không? Mà ở đây á, là chúng ta thấy không phải một người mà nhiều người
Thành ra có khi mình càng chuyên khoa bao nhiêu, mình càng giỏi bao nhiêu thì mình lại càng chủ quan bấy nhiêu, thì nó sẽ có những cái tai hại khi mình không có lường được. Donc j'ai perdu une dent, mais je n'ai pas perdu la vie. Alors que ma cousine ou ma sœur, elle a perdu la vie. Vous voyez que plus au niveau de qui que ce soit, mais là au niveau des docteurs, chirurgiens, chirurgiens en chef, spécialistes, tout, plus nous sommes élevés en poste, plus nous sommes forts, intelligents, plus nous devenons subjectifs, plus nous ne réfléchissons plus, en fait, on compte que sur notre décision. C'est notre décision qui compte, et on a perdu le sens de notre travail, la conscience du travail. Thì ở đây chúng tôi nói lên là cái gì? Để chúng ta biết rằng chính mình mới hiểu mình hơn, mình mới có cơ hội để mà biết rõ mình hơn và có cái trách nhiệm, có cái tình yêu thương cho chính mình hơn những cái người khác. Còn nếu mà mình không làm được cái điều này cho chính mình mà mình phải đòi hỏi những cái người bên ngoài mà lo cho mình, có trách nhiệm cho mình, yêu thương mình thực sự thì nó không có đâu. Và dĩ nhiên có khi là càng hiện đại bao nhiêu, càng tinh vi bao nhiêu thì chỉ cần một cái sai sót nhỏ thôi là khi mình dẹp là mình không làm được cái gì hết. Lấy ví dụ như cái nhà của mình, hồi xưa mình mở bằng ổ khóa bình thường, không? Hư chìa khóa mình có thể bẻ cái vòng khoan được. Còn bây giờ cái ổ khóa mà hiện đại hơn, nó đi vào trong một tí xíu, nó sâu hơn, đến khi mà mình không mở được là mình chết ngắt. Còn gặp cái chìa khóa mà bằng vân tay hay là bằng cái gì đó, và bằng điện tử nó hết cục pin hay là vân tay nó bị mồ hôi ra, bị cái thứ gì là coi mình chết ngắt. Thành ra càng tinh vi, càng hiện đại bao nhiêu, có khi cái mặt trái nó càng khó khăn, càng nguy hiểm bấy nhiêu. Personne ne nous aime que nous-mêmes, et personne ne nous comprend que nous-mêmes. Et plus les choses se modernisent et se spécifient, plus les dégâts sont, je dirais, irrécupérables, catastrophiques. Je prends l'exemple de la fermeture d'une porte de notre habitation. Si nous avions une serrure simple, si nous arrive un pépin, on peut encore trouver les moyens de débloquer, d'avoir rapidement un pass, un double. Mais si la serrure devient compliquée, s'il y a un souci, on ne peut pas ouvrir, et donc on reste bloqué. Et surtout maintenant avec les serrures électroniques, où ça s'ouvre avec une carte, où ça s'ouvre avec les doigts de la main là, qui vont reconnaître telle ou telle configuration. Si nous arrive quoi que ce soit, c'est impossible de trouver une solution pour rentrer. Ở châu Âu này thì chúng tôi không biết, tại vì không có tiếng Việt trong nội bộ. Chứ còn ở Mỹ thì chúng tôi biết rõ là cái con số mà nó thống kê, nó báo cáo, con số thực tế nó hoàn toàn khác nhau. Mỗi năm ở Mỹ có tối thiểu 1 triệu người hơn chết, nha. Hơn 1 triệu người chết vì bác sĩ làm việc không đúng đắn. Đó là chết nha, chưa nói là bị những cái biến chứng, cái hậu chứng gì hết cả. Đó là lý do tại sao bác sĩ ở Mỹ phải đóng cái bảo hiểm rất là cao là như vậy, và nó phải có cái hiệp hội để nó bảo vệ lẫn nhau. Aux États-Unis, chaque année, il y a plus d'1 million de décès à cause des médecins, des erreurs de diagnostic des médecins. Ce sont des chiffres officiels. Et ce qui explique que
les médecins doivent payer américains doivent payer une assurance excessivement chère et ils doivent être protégés par leur ordre de médecin. Và cụ thể trong cái giai đoạn hiện nay thì chúng ta thấy đó, nếu như mình không hiểu rõ các cái hàng rào bảo vệ tự nhiên của mình, cái hệ miễn dịch tự nhiên của mình, mà mình cứ nghe là mình phải đi chích ngừa hay là mình phải uống thuốc để mà chống virus, phòng virus, thì như vậy cái người nào mà càng yếu bóng vía hơi có một triệu chứng gì á là mình mua cái thuốc kháng virus, bây giờ có khi nó bán đầy giấy, thậm chí mình đi mua chui, và những cái thuốc đó nó không thật. Như vậy tự mình hại mình, tự mình đầu độc mình và tự mình làm rối loạn của mình, bởi vì cái nền tảng căn bản, cái móng của mình không có, mà mình càng muốn xây cái nhà lên lớn bao nhiêu, cao bao nhiêu là càng nguy hiểm bấy nhiêu. Pour revenir à notre virus, si nous perdons à cause de nous-mêmes nos barrières immunitaires et ajouter à cela des peurs et des angoisses que nous entendons tous les jours, et sous l'influence des médias, des informations erronées, nous allons prendre tout symptôme pour le Covid. Et donc, qu'est-ce qu'on fait? On se précipite sur les propositions de vaccins, les premières, les deuxièmes, les troisièmes et peut-être d'autres doses à venir. Et non seulement les vaccins, mais en attendant d'être vacciné, on va se précipiter sur les traitements peut-être personnels, les traitements de produits antivirales. Peut-être qu'en France il n'y a pas mais au Vietnam il y a des traitements non officiels, des traitements officieux, puisqu'on le trouve un peu partout, qui sont bien sûr des faux médicaments dont on n'est même pas les origines, qu'en fait on précipite notre mort, je dirais. Và chúng ta may mắn là mình được có một cái chương trình rõ ràng và hướng dẫn mình cụ thể, chứ còn nếu không mình dùng thuốc. Quý vị thấy đây là một bệnh nhân vừa bị đường cao, mỡ cao, béo phì, trì hoài mấy chục năm không hết, và bị cái tai nạn cũng vậy, sử dụng kháng sinh hoài không lành. Nhưng mà chỉ vào trong cái chương trình thanh lọc 4 ngày sau thôi, chỉ vào cái chương trình thanh lọc 4 ngày sau thôi thì đường xuống bình thường, mỡ xuống bình thường, và vết thương nó liền lại ngay lập tức. Nous venons de voir l'image d'un patient atteint de pathologie, excès de sucre, excès de graisse dans le corps et excès de tout genre qui ont donné des blessures, des plaies au niveau des membres. 4 jours, donc là c'est la première image prise, et 4 jours après la purification, la plaie s'est asséchée et diminuée. Và nếu quý vị nhìn thấy cái móng tay của cô này đây, cái móng tay của cô này trước khi mà thanh lọc, đây nó không phải là nó chỉ bị cái vết thương ở trong này, cái chấn thương mà nó bị rách, phải mổ, phải ghép xương như vậy, mà đây tay chân nó lở lói hết, phải không? Là c'est les ongles de cette même patiente atteinte de diabète, d'excès de gras, de cholestérol, de tout. Et au bout de 4 jours de retraite, nhưng mà sau khi thanh lọc 3 ngày rưỡi xong thì cái vết thương nó liền, nó nằm, nó sạch sẽ đẹp đẽ, thì có cái tay này nó cũng bắt đầu nó khô lại, thấy không? Da láng lẻ liền ngay lập tức. Et la peau aussi est devenue plus jolie, les plaies se sont refermées, et même au niveau des ongles, on voit qu'il y a une amélioration. Còn ở đây mình thấy nè, thấy chưa? Da xù xì, nứt nẻ, tróc vảy, bị. Vous voyez la peau ici sur la première photo. Rồi đây cũng vậy, chúng ta thấy là bị các cái bú, các cái chất độc nó ra.
Et là, c'est une photo des kystes, des grosseurs. Thấy không? To, đầy dãy hết trơn đó. Rồi xong khi mà bắt đầu thanh lọc cứ mỗi một ngày thì nó sẽ giảm dần, nó sẽ xẹp dần, và đến ngày thứ 4 phẳng lì chỉ còn lại cái dấu vết ở dưới da thôi, toàn thân luôn, thấy không? Thì nó phẳng lì như vậy. Và tới ngày thứ 7 biến mất luôn. Thì như vậy chúng ta thấy là mình lọc toàn bộ ở trong, đẩy ra hết trơn, thấy không? Thì như vậy nó không phải chỉ ngoài da, mà đây là những cái độc tố ở bên trong nó đẩy ra, thành ra làm sao mình giải tỏa nó ra hết thì nó sẽ có sự chuyển hóa. Donc comme elle a pratiqué, au bout de 4 jours, nous avions vu voilà, les images intermédiaires. Au bout de 4 jours, les kystes ont diminué de taille, la peau est devenue un peu plus jolie, et au bout de 7 jours, voici la dernière photo de la patiente. Là, une peau qui est redevenue normale. Thì như vậy chúng ta cứ cố gắng thực tập một cách đúng đắn, kiên trì, thì chúng ta sẽ giải tỏa hết tất cả những cái bế tắc, những cái độc tố, và thiết lập lại cái trật tự quân bình cho mình, và thiết lập lại cái hệ miễn dịch tự nhiên cho mình, thì nó sẽ phòng chống được hết tất cả các bệnh, không phải ở bên ngoài mà từ bên trong. Chúng ta nên nhớ tất cả là từ bên trong, tất cả giặc xâm lăng ở bên ngoài vào cũng do nội gián ở bên trong, bệnh tật ở bên ngoài vào cũng do cái rối loạn ở bên trong của mình. Donc avec une pratique sérieuse et continue, nous devons pouvoir affronter et régler les soucis. Mais les soucis viennent en fait de l'intérieur, même si nous avons des étrangers, des corps étrangers qui nous attaquent de l'extérieur, mais tout se renforce à partir de l'intérieur. Chúng ta cứ nắm vững cái mô hình này, hiểu rõ cái nguyên lý của nó, từ cái vấn đề cấu tạo tới cái chức năng và cái việc nuôi dưỡng trong đời sống hàng ngày của mình đúng đắn, thì mình sẽ chuyển hóa hết tất cả mọi thứ. Donc, souvenez-vous de ces schémas, de ces diagrammes qui vous servent de phare pour éclairer votre chemin sur la pratique. Và khi mà mình chuyển hóa đúng như vậy á, thì chỉ cần thứ nhất là mình được bảo vệ rất là tự nhiên bởi những cái hàng rào dày đặc tự nhiên bên ngoài, và cái thứ hai, khi mà mình có một tí xíu gì rối loạn là mình phát hiện liền ngay lập tức, mình không cần phải đi tới những cái giai đoạn cuối này. Non seulement c'est une méthode naturelle, nous n'avons pas besoin d'autres ingrédients extérieurs, et c'est surtout le diagnostic est rapide, puisque c'est nous-mêmes qui décelons des déséquilibres en nous. Rồi thôi chúng ta nghỉ ở đây, đi ra ngoài chơi mình với ông trời. Voilà.